Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu hai loại slime của mình nha. Loại đầu tiên đây. Loại này màu cam, rất là dẻo. Đây. Mình làm bằng dung dịch đơn miệng, video sau mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime nhá. Rồi, thứ hai của mình vừa mới làm xong nên mình chỉ làm 2 lọ thôi. Thứ hai của mình dẻo hơn cái trước. Đây. Nó dẻo lắm ấy. Rất là thích các bạn. Nó hơi dính tay vì mình vừa lấy mà làm xong. Hoặc là sau mình sẽ hướng dẫn các bạn làm bằng dung dịch dơ miệng nha. Video của mình đến đây là hết rồi. Các bạn hãy like và đăng ký nha. Nếu các bạn thấy hay. Bye bye.